that all the front teeth kind of like floating up. Sometimes it's happened with the distalization case. Okay, distalization case because not enough anchorage at the front. Okay, so you ask the patients to bite chewies at the front. Okay, seat it here, it will push back towards the back there. Okay. Thì chúng ta có thể gặp những cái trường hợp mà cái khay nó không khít ở vùng răng trước như thế này. Cái trường hợp này thường gặp là trong trường hợp mà chúng ta có di xa các cái răng hàm. Thì trong trường hợp này ta yêu cầu bệnh nhân là gì đây ạ? Phải cho cắn chewy ở các cái vùng răng trước để nó khít hoàn toàn. Thì khi nó khít hoàn toàn nó sẽ đảm bảo cái khối lượng neo chặn để di xa các cái răng hàm. It will happen, to be honest, for me, if it's not fitting all around like this, about the same space, okay, I'm happier than seeing just one tooth drop, okay, because this one can easy to correct by chewies. So you prefer that only one tooth or? No, not like the one tooth. The one tooth, that means something wrong with that tooth, not going to the right place as I want to. I see. Thì cô ấy nói rằng là trong trường hợp mà cô thấy cái khay nó không khít ấy, thì nếu mà không khít trên một nhóm răng như thế này thì cô ấy thấy thoải mái hơn, bởi vì cái này nó chỉ là vấn đề sử dụng cái chewy mình có thể giải quyết được. Nhưng mà nếu mà toàn bộ các cái răng khít chỉ có một cái răng không khít thì thường nó là vấn đề thực sự là do cái răng đó nó không di chuyển như là dự kiến. Don't leave the patients too long if you think that the patients are not precise, okay? I always talk with the patients very carefully. If I know that they are super precise person, I can go with 2-3 months, that's fine, okay, if they're far away from me. But they're not that precise, they're not sure with things, 6 weeks the most. Yeah. Một cái điểm nữa là chúng ta không nên hẹn bệnh nhân quá dài. Tức là với những cái bệnh nhân nào mà tôi biết chắc chắn là người ta rất là cẩn thận, người ta rất là đeo cái gì và người ta ở xa tôi, thì tôi cũng có thể hẹn tối đa là 2-3 tháng. Còn lại á, thì tôi thông thường là tôi sẽ hẹn bệnh nhân gần hơn, chỉ khoảng 6 tuần thôi. Okay. 6 weeks,6 right? weeks, right. Did you see that? Okay, especially periodontal patients, okay, sometimes it's happened like this. But that happened a lot when I used the EX30 material, but nowadays less and less. What is exactly the situation? You see Periodontal problem, okay, will have like showing like this, not seated on the back teeth. I see. Yeah. Trong một số trường hợp thì với những cái bệnh nhân mà có vấn đề về mặt nha chu ấy, thì chúng ta có thể thấy rằng là có thể gặp cái khay nó không khít ở các cái vùng răng sau như thế này. Thì cái chuyện này hay gặp với bệnh nhân nha chu, và đặc biệt là với cái vật liệu cũ, vật liệu base và EX30 cũ hơn, còn bây giờ thì nó ít gặp hơn. You know what I did? I only used a scissor, regular scissor, to cut the back here. Okay, cut at the distal here. It will be just go back to seat. Trong cái trường hợp như thế này, cụ thể đây như thế này, thì tôi thường là dùng một cái kéo thông thường thôi, và tôi sẽ cắt ở cái phần phía xa đi, cái mặt phía xa của cái khay đi, và thông thường là nó sẽ fit được vào, sẽ đóng được vào. Remember what I told you, the standalone tooth? Okay, always difficult to see. Okay, put from inside out. Okay, inside first Các anh and chị then nhớ out. là như tôi đã nói lúc này, những trường hợp mà cái răng nó bị ngả lưỡi ấy, thì chúng ta thường là khó lắp khay, và thường là phải ấn. Tôi thường yêu cầu là cả ấn từ phía trong ra phía ngoài. I would say that for the full case and the teen case, we always can do the additional aligner, right? No charge, right? Always can do. Thì như tôi đã nói là với trường khi chúng ta lựa chọn là sử dụng cái Invisalign full hay là Invisalign teen, thì chúng ta luôn luôn có quyền là được làm thêm khay mà không, tức là làm thêm khay miễn phí. But there are the refinement for the I7 and for the light case. Okay, I7, if you want to do the refinement, you can do one time, but it's automatic. We call the automatic refinement. Okay, which you cannot change anything. Okay, and you have to pay for. That's for I7. But for the light, you can also do the refinement one time. Okay, you can still change a little bit, right? But
no charge, one time. Thì còn ngược lại thì với cái Invisalign i7 hoặc là Light thì chúng ta sẽ không được làm cái khay bổ sung này miễn phí. Với i7 thì chúng ta có thể làm thêm một cái nó gọi là refinement, tức là làm hoàn thiện hơn cái khớp cắn, thì chúng ta được quyền làm một lần, và cái này là làm là tính phí. Còn ngược lại với cái Light, Invisalign Light thì được quyền làm một lần refinement, tức là làm tinh chỉnh, tức là refinement tức là mình dịch là tinh chỉnh, thì được một quyền làm một lần tinh chỉnh mà chúng ta có thể điều chỉnh được cái kế hoạch, và lúc đó thì là chúng ta được miễn phí một lần. Always in your IDS page will have the expiration date on there. Okay, you have to submit the refinement or additional aligner before the closing date. Okay. Và chúng ta thấy rằng là với mỗi bệnh nhân ấy, thì chúng ta sẽ có một cái là cái hạn điều trị của bệnh nhân đó, cái expiration date của cái bệnh nhân đó. Thì khi chúng ta yêu cầu làm khay bổ sung hay là khay tinh chỉnh thì chúng ta phải yêu cầu trước cái hạn này. The light case only 1 year, full and teen 5 years. Thì với trường hợp mà là Invisalign Light, tức là Invisalign nhẹ đấy, thì chúng ta cái hạn sử dụng là 1 năm. Còn với full hoặc là teen thì là 5 năm. Okay, for refinement, you still need the record. Okay, make it simple. You know what I did? I removed all the attachment out. Okay, and then I rescan it. You don't have the scanner, that's fine. You retake an impression and photo. That's it. Okay, only the impression and photos that you need. If you scan, only scan. You don't need photos. Even though we scan, I need the photos. Okay. Yeah, because they have to match the photos and the scan. Yeah. Thì cái là để mà làm, kể cả là làm cái tinh chỉnh hay là làm thêm khay, thì chúng ta sẽ phải lấy lại các thông tin của bệnh nhân, bao gồm chụp ảnh và hoặc là lấy dấu bằng scan, hoặc là lấy dấu bằng silicone và chúng ta gửi cho. Yeah. So you still need. Sorry, I forget detail. Và tôi trước khi chụp và lấy dấu thì là tôi lấy hết các cái attachment đi, tức là tôi cậy hết các attachment đi, xong rồi tôi chụp ảnh, tôi lấy dấu và tôi gửi. Don't forget to take all the attachments out. Yeah, okay? yeah. I just said. Okay, and here, if you see for the light case and for the i7, you will see the refinement word right here. You need to push that button and you need to fill in, okay, whatever they ask for, okay. Chúng ta nhìn thấy rằng là bên phải của cái trang của cái bệnh nhân của mình ấy, trong trường hợp mà là sử dụng cái light hay là i7 ấy, cái i7 thì là chúng ta sẽ có cái chỗ bàn phím khoanh tròn, đây chính là cái chỗ mà cái hộp thoại cho cái làm tinh chỉnh. Thì click vào đó thì nó sẽ hiện ra các cái dòng để mà chúng ta yêu cầu những cái tinh chỉnh như thế nào. But for the teen and for the full case, you will see here additional aligner, okay? The same thing. Thế còn với các cái ca mà làm full hay là làm teen thì cái phần vào khoanh tròn đấy thì nó sẽ là cái dòng additional aligner, tức là khay bổ sung, cũng giống như vậy. See? Refinement for the i7 and the light, right? And for the full and teen, it's actually additional aligner now, okay? Yeah, but the i7 and the light is like automatic refine. The light you still can change a little bit, but the i7 is automatic refinement. So means that you cannot. It's like you cannot change anything, right? Thì mình nhớ chúng ta nhớ một điểm nữa là với cái i7 thì cái tinh chỉnh này nó là tự động, tức là người ta làm cho mình không có quyền order là chỉnh cho tôi cái này cái kia. Còn cái light thì mình được quyền order như thế, và với cái full teen thì là mình hoàn toàn là làm khay bổ sung, mà được quyền hoàn toàn yêu cầu. Okay, they also has a tool like this, okay, to make a little dim, okay, on the liner to help correct, like you see that? If the lower anterior here a little bit, okay, you make a dim on there, and with the two dim like this, make it straight like that, okay? It is possible too.
Thì ở đây là một số các cái khí cụ mà chúng ta có thể sử dụng thêm để mà hỗ trợ cho cái việc tác động lực của cái khay. Ví dụ như là cái kìm ở đây là cái kìm mà khi ta bóp vào thì nó sẽ tạo ra cái dim, tức là những cái phồng lên ở cái khay, và cái phồng đó nó sẽ tạo lực thêm vào cái răng. Trong trường ví dụ đây chúng ta có mấy cái răng cửa nó còn hơi xoay ở mấy điểm này, mình có thể kẹp tạo ra các cái dim, các cái phồng đó để khi đeo khay vào nó làm chỉnh With just a minor rotation. Nhưng mà chỉ trong những hợp xoay hơi nhỏ chút thôi. Okay, for retention, okay, always, right, all the orthodontics work, okay, will always has the relapse that might happen, okay. So what we need to do is that we need to retain. For Invisalign, we have the Vivera retainer, which means 3 sets of retainer, 3 top, 3 bottom will come. Okay, so you can tell the patients is that you have 3, because if you have 2 houses, you can put there one house, here as office, and here and there, so you won't have any excuse to wear it. Any place you can wear it. Okay. Thì tiếp đến là cái phần mà chúng ta duy trì kết quả. Thì với Invisalign thì chúng ta có cái khay duy trì, nó gọi là Vivera, cái khay Vivera. Thì khi mà làm khay Vivera này thì hãng có thể sản xuất chúng ta 3 bộ khay duy trì như nhau, để cho bệnh nhân có thể dưới đây nếu bệnh nhân có 2 nhà thì để mỗi nhà một bộ khay, hoặc là để ở dưới đây ở văn phòng một khay, và như vậy bệnh nhân không có cái lý gì để nói rằng là tôi quên nó ở đâu và tôi không đeo khay. So the last aligner are not retainer, it's not strong enough. Material are different. Okay. Chúng ta nhớ là cái khay cuối cùng ấy chúng ta không sử dụng nó làm khay duy trì được, bởi vì cái vật liệu nó khác, nó không có đủ cái độ cứng. So one good thing about Vivera retainer is that you always can put the pontic on still, okay? Một cái ưu điểm nữa của cái khay duy trì bằng cái khay Vivera là gì ạ? Là mình hoàn toàn có thể là làm một cái răng giả vào đó, đúng không ạ? Trong lúc chờ, tức là cái răng giả để giữ khoảng. For doctors who would like to use the bonded retainer, you also can use it with the Vivera. You just need to order them that you want the Vivera to fit comfortably over the lingual wire or just stop at the top of the lingual wire. You still can use. Một số bác sĩ thì vẫn muốn là sử dụng thêm cả cái dây cung dán mặt trong của các cái răng để duy trì. Thì cái này thì cái khay Vivera nó cũng vẫn có thể làm cùng được. Thì chúng ta chỉ cần yêu cầu là người ta làm cái khay Vivera phủ lên trên cái dây cung mặt lưới này, hay là nó sẽ được cắt ở phía trên của cái khay, tức là cái dây cung mặt lưới này, tức là nó dừng lại trước đến cái đoạn có cái dây cung này, thì đều có hai khả năng đều được. Yes, doctor. Yes, my question is again on retainers now. So it's for example, like we have different retainers for open bites depending on the cause, like with the bite block or overcorrection, something, and maybe for habits, how do you correct habits like a tongue thrust? Because an open bite basically is because of a tongue thrust, that we give a grip appliance so that the tongue doesn't stick out. So how does that work with Invisalign? You know what? We don't know. There was the question. One of the doctors asked me too. For me, with the braces, I always have to tell the patients to hold the tongue, to keep the tongue in, so for whatever like that. But I don't know that chicken was born before egg or egg was born before the chicken. Either the tongue pushed the teeth and the teeth spread apart, or the teeth is spread apart and the tongue follow. With the Invisalign, I never had to address the patients about tongue keeping. You trust me, okay? I have the case which is open apart like this, okay, and the tongue is all over there. But I'm using the Invisalign, but I was just thinking, well, easy idea is that they would just shrink the plastic back little by little, and it's the way to train the tongue, okay? The tongue is actually following. The case from then until now, there I use the EX30 material, which is quite a long time, 10 something years already, okay? The tongue shrink, okay? But it's not happened only one case, but it happened with so many cases with the tongue. I mean, with the... Why is it like that? Because even with conventional braces, usually there is a good 60% relapse.
But if with how the is with, it different? How to is be it- honest, if it, with the Invisalign, okay, I didn't mean that it's magical, had something happen, but it's like gradually grabs, I mean, hold the whole teeth, and then the tongue is not pushing, okay. But if you want something to additional, put it on the Invisalign aligner, I mean, on the Vivera retainer, cannot. I think what he was thinking is about also the thickness of the tray of the liner that can make the two jaws apart and then facilitate Is that what you mean? the tongue to push and for the open bite to relax, right? No, actually not. He means the auxiliary things, right, that can put on. But I have For seen. example, tongue spike Yeah, you know what? or I have tongue grip. seen. So for to incorporate in the retainer. No, that question is actually from before. Not during retention, because we usually use a tongue grip from the beginning to limit the amount of tongue from coming out, and the bite automatically closes. Like, because I have a case in which the teeth are already spaced out, and I have an open bite. All I did was use the TPA with the tongue grip. With the tongue grip, and then and the tongue stopped because the tongue is not come forward. That's right. So the Okay. addition- and But you know, automatically it with goes- the Vivera retainer, okay, that's something that I see when I go to the US Summit, okay. What I saw is that it's very funny, because what they did was just they used a scissor to cut behind the Vivera. You cannot build up things on there, okay. But it's just the wise of that doctor. They used a scissor to cut and peel off the Vivera retainer to make it as a spike. Okay, so it won't feel comfortable on the patients to push the tongue forward. Okay, so they were just like not touching, because with the EX30 material, it's quite hard, you know. Yeah, and they peel that up to make like a little spike. I have seen lingual with spin over there. Yeah, but that's an idea. Yeah, okay. And here, if you have the lingual wire behind this, okay, and you make a spike or whatever on here, you can ask them to make the Vivera retainer over that wire with the spike, okay? So, yeah, it's the way to adapt and using the Invisalign, actually, but you cannot build things up on there, okay? Yeah. Thì câu hỏi của bác sĩ vừa rồi ấy là liên quan đến cái việc là khi mà duy trì cho những cái bệnh nhân mà sau cái điều trị cắn hở mà bệnh nhân đó người ta có cắn hở do thói quen xấu là đẩy lưỡi, thì ông ấy hỏi là liệu cái khay duy trì này nó có thêm được những cái phần để mà chặn lưỡi hay là cái gì đó không để chống cái thói quen xấu đó, bởi vì nếu mà bệnh nhân còn cái thói quen xấu thì nó lại có thể bị tái phát lại cái cắn hở. Thì câu trả lời của báo cáo viên có hai ý. Ý thứ nhất là cô nói rằng là khi mà có điều trị cắn hở bằng cái khay Invisalign thì cô thấy có một điều có thể là do cái sự di chuyển ép cái răng vào rất là từ từ và cái lưỡi nó đi theo, cho nên là cái thói quen lưỡi nó được cải thiện và người ta thích nghi dần dần và người ta không bị đẩy lưỡi ra nữa. Cái ý thứ hai là không, hiện nay thì cái khay Vivera này nó không có cái phần nào để mà nó cùng vào và để chống cái thói quen xấu này cả. Tuy nhiên thì khi mà tham dự cái summit ở bên Mỹ thì cô đã thấy một số người thì có làm một số các cải tiến theo kiểu là cái khay Vivera này thì người ta cắt cái mặt trong ra, xong người ta bẻ nó lên giống như là những cái gai nhọn đấy, để cho bệnh nhân đấy khi mà đẩy ra thì sẽ bị gì đây ạ? Sẽ bị cứa vào, sẽ đau, thì người ta sẽ không có thói quen xấu đẩy đến nữa. Đấy, thì tôi có nói thêm là bởi vì tôi có từng nhìn thấy những cái trường hợp mà khớp cắn hở thì người ta duy trì mặt trong, người ta dùng cái dây duy trì mặt trong, nhưng mà cái dây đó nó cũng có những cái gai lên, cũng là để cho bệnh nhân người ta không chạm vào, và nó tiếp tục dùng cái dây đó thì mình có thể cắt cái khay Vivera này đẩy hở cái đấy ra thì cũng được. So some of the doctors have seen this case from a day before yesterday, okay, that I showed in the university, but I'm not sure, doctor, that you have seen this case, okay. So the case like this, he actually flew to see me from Maldives, okay, he has my name on his hand, and he said that money is not the matter, I want you to make my teeth in, no braces.
Okay, no braces. He Thì wants đây the là một nhân cái Invisalign. việc này thì tôi xin giới thiệu cái ca này ở đây. Thì đây là cái ca mà có thể bác sĩ nào mà đã tham dự cái buổi báo cáo của tôi ở trong bệnh viện Y Hà Nội đã được xem rồi. Anh ở đây có thể chưa được xem. Thì đây là một cái bệnh nhân mà ông ấy bay đến từ Maldives. Yeah, from Maldives. Maldives. Well, Maldives is like Thailand also. no, Maldives is somewhere, but yes, anybody can help me with where Maldives is. Yes, South. yeah. South Indonesia. Yeah. South Indonesia. Yeah. Tại vì bà bảo là bay đến từ Maldives, tôi có hỏi số Maldives là đâu thì nó là South of Caribbean. Yeah, so it's very far. He can go to see me only like three. Yeah. India. It's in the Yes, Arabian yes, Sea. that's right. Yeah, Okay. 3-4 months. Every 3-4 months, that he can thì fly ở to Việt see Nam me. Ấn Độ, Yes. Nam Ấn Độ và ông ấy chỉ có thể bay tới khám tôi 3-4 lần một năm thôi, và sau 3-4 tháng một lần thì ông ấy bay đến phòng khám của tôi và với cái tên của tôi trong tay và ông nói rằng là tôi muốn bà chữa cho tôi và không có mắc cải, tiền thì không là vấn đề. Did you see his tongue? Các anh chị có thể nhìn thấy cái lưỡi của ông ta không ạ? I mean, he has enlarged tongue. Yeah. Very difficult for me to do the impression. Okay, and at that time, look at the year. It was like 2008. Okay, I use it with the EX30. Okay, difficult to put on. Okay, because his teeth spread apart from everywhere, right? So the insertion part is very difficult too. I would say that I give the credit to him too. He's the one who very pay attention to that things and intend to do it. Yeah, he's the one who helped me too. Thì các anh chị có thể nhìn thấy là gì ạ? Là cái lưỡi của bệnh nhân rất là to và hồi đó thì tôi lấy dấu cho bệnh nhân này cũng rất vất vả vì cái lưỡi to này. Nếu anh chị nhìn vào cái thời điểm mà bệnh nhân điều trị là nó là vào tháng 7 năm 2008, thời đó thì cái vật liệu cho cái khay Invisalign nó vẫn đang là cái vật liệu EX30, nó khá là cứng. Và khi anh chị nhìn thấy là cái hướng ngả của cái răng như thế này thì cái việc lắp khay, tháo khay cũng cực kỳ là vất vả với cái vật liệu cứng đó. Và tôi phải ghi nhận cái nỗ lực rất là lớn của các bệnh nhân này vì anh ta rất là nghiêm túc trong cái việc đeo khay. So before I treat him, I sent him to see the periodontist. Okay, sent him to see the periodontist, and it's found out that all his teeth are intact because good attached gingiva. Okay, but the periodontist said that it's a very good idea to bring the teeth back to the bone. Okay, for the stability in the future. I would say that in the long run. Thì cái mà điều đầu tiên tôi làm là tôi gửi ông này tôi khám bác sĩ Nha Chu, và cái điều đáng ngạc nhiên là bác sĩ Nha Chu cho tôi thấy rằng là môi Nha Chu của anh này khỏe mạnh, anh ấy vẫn có đủ các cái lợi bám dính vân vân, và nhưng mà họ nói rằng là sẽ rất là tốt cho anh ấy nếu như được điều trị chỉnh lại các trục răng để tránh cái răng chấn khớp cắn cũng như là tránh cái tình trạng mà tiêu Nha Chu về sau này. And you have to see that his teeth are too small. Do you think so? Okay. Và các anh chị cũng có thấy một điểm nữa là gì không ạ? Là răng của anh ấy quá nhỏ. So I didn't promise him that I will close all the space, but I told him that you will need the veneer to do it as well after the finishing. Okay. Vì thế tôi cũng không có hứa với bệnh nhân rằng là tôi sẽ đóng kín được tất cả các cái khe thừa của anh ấy vì răng quá nhỏ, mà anh ấy sẽ cần phải làm thêm veneer để mà đóng kín các cái khe. I think he's just looked younger and younger, huh? Tôi chỉ thấy rằng là sau càng ngày anh trông càng trẻ hơn. Okay, so we break it from here to here and to here. Okay, I get the good, perfect veneer doctor to help me too. Okay, remember working with the veneer doctor is very difficult because they want the precise space. Am I right? If you use the braces, it's not easy. Okay, to make the space as they say. Here 1.5, here 1.9, here 2.1. Okay, you pull it there and you go, the teeth go in there, you pull it here a little bit, it's like struggling. Okay, by the time that they have a chance to do the veneer, it takes so long. Okay, but not with the Invisalign. Thì các anh chị, tôi cũng rất là may mắn vì tôi được làm việc với lại cái bác sĩ mà người ta làm tôi veneer rất là tốt. Và các anh chị nếu đã từng làm việc rồi cũng thấy rằng là các bác sĩ mà để mà làm các cái veneer này thì họ có những yêu cầu rất là chi tiết và cụ thể,
là cái khoảng này tôi cần để thừa bao nhiêu, khoảng này tôi cần để thừa bao nhiêu. Nếu mà nắn chỉnh bằng móc cài thì các anh chị sẽ rất khó khăn để mà thỏa mãn được các cái tiêu chí này của bác sĩ làm của mình. Chúng ta sẽ phải kéo răng đi, kéo răng lại vì nó không bao giờ giống như ta dự đoán. Nhưng với khay Invisalign thì ta lại có thể làm được điều đấy dễ dàng. So you can see how beautiful the case are. Okay, I want to show you his clean check. Các anh chị có thể thấy cái ca này nó được kết thúc rất là đẹp. Tôi muốn cho các anh chị xem ở đây cái clean check. I even got the phone call from the owner of the hospital, asked me that, Tom, are you sure that you will be able to bring his teeth in? You know what? At that time, I consult with Dr. Robert Boyd, okay, and asked him, Doctor, what do you think? He said that who else can help him? Tom, you go for it, okay? I will be with you. Just go for it, okay? Whatever we do it for him, he will be better. Okay, yeah. Thì cái thời điểm đó, đây là cái clean check của bệnh nhân này. Cái thời điểm đó chính cái ông giám đốc bệnh viện của tôi còn gọi điện cho tôi nói là này cô có chắc rằng là cô sẽ chỉnh được cái răng cho anh này không, có làm răng anh ấy vào hay không. Thì tôi cũng hơi lo lắng và tôi có tham khảo ý kiến của giáo sư Robert Boyd. Thì ông ấy có trả lời với tôi rằng là cứ làm đi, đừng có ngại, Chúa sẽ giúp đỡ cô và tôi thì luôn ở bên cạnh đây để hỗ trợ cô, nên cô cứ làm đi. Dù cô có làm gì thì cô sẽ làm cho cái răng này của anh ấy tốt hơn là bây giờ, cho nên cô cứ làm. Okay, from this much apart, right? Okay, and then you bring in like this. I think you can tell how happy the patients are, right? Yeah, the patients is like almost give me a big hug. He said that you give me new life, you give me new wife. Oh, really? Yes, that's what happened. Okay, yeah, okay. Thì là chúng ta nhìn trên cái liên check này có thể thấy cái răng của bệnh nhân là đã di chuyển rất là nhiều, nên chúng ta đã kéo được các cái răng vào nhiều như thế nào. Và các anh chị khó có thể tưởng tượng được cái niềm vui của cái ông này khi mà ông ấy được chỉnh răng như vậy. Ông ấy gần như là ông chầm với tôi và nói rằng là cô đã cho tôi một cuộc sống mới và cho tôi một người vợ mới, là lúc này sau này lấy được vợ mới. Did you see that the space that I'm talking about, that 1.2, 1.2, 1.2 things, okay? It's not that easy to make if you have the braces, okay? This case, I actually do the refinement for him too, okay? So once I bring the teeth this much close to each other, I showed it to the doctor who would do the build-up, who would do the veneer, and she said that, sis, is it possible for you to make it closer even more? I would say, okay, when I come from that far to here, I will be able to bring it closer for you, okay? So let's see. Thì nhìn trên clean check vừa nãy các chị có thể thấy rằng là chúng ta cho rõ, chỉ rõ cái khoảng cách giữa các cái răng lúc đó là ví dụ 1,2 cái này 1,3 cái kia thì nó rất là chính xác, các anh chị có thể thấy là chính xác. Và bởi vì khi đến cái bước này rồi thì tôi có làm thêm cái tinh chỉnh cho các bệnh nhân này. Một lý do là bởi vì bác sĩ làm veneer có yêu cầu tôi là anh chị có thể đóng kín khe thêm một chút được hay không, và tôi nghĩ là tôi có thể làm được. Đây là cái so you think that he will be happy from there to here, and I still do the refinement, tighten it up more, okay, tighten it up more, and now it close to 0.6, 0.4, 0.2. The doctor who do the veneer love it. Thì chúng ta có thể thấy rằng là từ cái ban đầu cho đến cái lúc trước khi mà tôi hoàn thiện thì là các cái khe thưa nó là hơn 1 mm, và sau đó thì tôi làm cái giai đoạn tinh chỉnh hoàn thiện này đây thì các cái khe thưa còn lại nó là 0.5 này rồi 0.4, và cái người bác sĩ mà làm veneer họ rất là thích như vậy và vừa đủ cho họ để làm các cái răng này. Doctor, did you see that actually the last 3 aligners here are the overcorrection that I actually prepare for if he has a problem about the tongue thrusting, pushing out? Okay, I didn't ask him to wear the last 3 aligners here. Okay, I didn't ask him to. Okay, we wear it only until here. Okay, but the last 3 aligner preparing actually for him in case.
Thì các anh chị có thể nhìn thấy trong tuyên trích này ấy, thì còn 3 cái khay, tức là từ khay 17 đến khay 20. Thì đấy chính là 3 cái khay mà tôi làm ô điều trị quá, là tôi dự phòng trong cái trường hợp thì anh này có cái tật đấy.